Hello. FUCC. Gì hả? Hả? Have you seen? Đây, vâng, như tập lần trước khi mà cái tập mà em trai thử làm stylist lại lên sóng thì mình thấy mọi người vô cùng đón nhận và mọi người cũng ngồi tính đây cái đấy, và mọi người cũng khá là khen cái diện mạo chị Chun ơi, có một tí thôi đấy, và mình thấy là mọi người cũng khá là khen về cái visual của cái em trai mình và mọi người có đề đạt mình là thử quay một tập làm stylist cho em trai mình, thì hôm nay là mình sẽ xem là em trai mình có thể nối cái nghiệp fashion guitar của mình không. Rồi hôm nay nói gì đi chứ? Cười mãi. Nói gì à? Nói gì nhỉ? Thôi được rồi, hôm nay chị sẽ make cho Tôm 3 bộ đồ. Bộ đồ gì ạ? Với 3 phong cách khác nhau nhé. Vẫn là 3 phong cách khác nhau. Bắt đầu nhé. Ok ạ. Ok. Đây. Dạ em cảm ơn. Đẹp không? Uy tín đấy. Em uy tín đấy á? Uy tín chứ. Đấy, quần đấy. Nhìn hơi, nhìn có vẻ. Thì mình mặc ở Hà Nội ý. Thì bây giờ mình mặc áo này. Trong không mặc gì. Chị đùa thôi, bây giờ mặc áo phông nhưng mà Tôm cứ cái cúc vào đi, bên trong không nhìn gì đâu. Đấy. Vâng, okay. Đấy. Thì mời ra nào. Ồ, wow. Em chào chị ạ. Chào em nhìn rất là triển. Dạ vâng, em rất là triển luôn. Đây, và ngoài ra thì cái chủ đề tập ngày hôm nay thì sẽ là quay 3 bộ đồ mix cùng một đôi giày nhé các bạn. Tại vì lý do không phải là mình không mua giày cho em mình đâu, mà là mình muốn rất nhiều nhưng em mình không mang một đôi nào vào đây hết, và mình đã đi vay mượn khắp nơi để có thể được đứng cái đôi này là size 43 là vừa cái đôi chân nhỏ xinh của Tôm. Chút phụ kiện để cho em mình thêm hip hop hơn. Ôi, chào này có thể bạch bao như thế này chứ. Đấy. Ôi trời ơi, cố mà tập rap đi thi rap Việt nhá. Đồ và cảm thấy mình chất quá phải không ạ? Quá nóng quá. Lên, nóng quá. Nóng quá. Vừa thứ hai là nóng hơn đây này. Ôi dồi ôi. Đây, chiếc áo này vô cùng là mát nhá. Chiếc áo len. Đây chưa? Rồi. Cũng là mát luôn. Chiếc quần này thì quần của chị. Chứ biết tôi mặc có vừa không, nhưng mà bây giờ không biết kiếm đâu ra. Chỉ nghĩ là cũng vừa thôi. Đấy, quần nó sẽ có thể nó sẽ hơi lưng lửng một chút xíu. Còn một chiếc mũ len. Đó. Ok. Ok. Ôi. Xong chưa? Rồi ạ. Vui kiểu này á? Không lắm đấy. Thôi, từ từ chị xem nào. Sao ấy? Rồi, thật em. Nhìn này, chị xem nào. Thế sao không giống mình thử sơ bin được coi. Chị chắc chưa? Thử không được sơ bin. Đương nhiên không. Sao? Chị xin sửa lại đi, em nhìn hơi giống mũ bơi. Bởi đâu cái kính dâm mà là được ngay. Hốp là phải thế thôi. Trông giống đi bơi thật sự luôn ấy. Chả đúng. Em nhìn cái mũ làm hơi sai. Được, không sai. Kiểu trông giống mũ bơi không? Giống. Đấy. Từ. Giống ca sĩ diễn viên điện tử rồi đấy. Từ. Chưa? Rồi. Không được đấy, Tôm ơi, ok, vui mắt đấy. Rồi, đi. You cut out a piece of me and now I bleed
eternally left here without you, without you. And it hurts for me to think about what life could possibly be like without you, without you. I can't believe that you would have believed it. And your react so in the past is I believe it. So hey. Mệt chưa? Chưa. Chưa mệt à? Kinh à? Đang khiếu đấy. Đây bộ cuối cùng nhá. Đấy. Hả? Tôm sẽ mặc một chiếc áo lưới bên trong. Đấy, đồ hơi trong xong mà mặc một cái áo sơ mi này bên ngoài. Chủ nhân của chiếc áo sơ mi này đã bảo là tặng Tôm luôn nhé. Em có mơ đấy. Đấy, mặc áo này bên ngoài. Xong Tôm sơ vin cái này vào. Xong khoác cái này bên ngoài. Em biết rồi. Xong cũng sơ vin ra ngoài luôn. Đấy. Sơ vin ra ngoài luôn, xong cài một hai cúc vào đây để tấn phanh ra nhìn thấy cái này bên trong nhá. Vâng. Cầm chiếc quần cũng hơi lửng lửng nhá. Quần này sẽ hơi lửng. Đó. Xỏ đây. Đã xong rồi. Vâng. Lên Tôm này. Đấy. Wow, trời ơi, trông lớn quá đây này. Lớn tê à. Thôi thả thai lên xuống nhá. Đây xem nào. Kinh. Ui, đèn trong đèn ngoài cái này chết cái này hư mất. Đây xem nào. Được đấy, nhá. Đây vào vuốt lại cái mái tóc này đi trông nó hơi ấy. Vuốt này. Đây. Đeo một chút kính để nó thêm phần tri thức. Được đấy. Trông summer thế. Cái này xem bỏ ra. Trông nó hơi vượt quá lứa tuổi. Cái này đúng không ta? Em không biết. Nhìn như đi chụp ảnh trường. Chụp ảnh trường à? Nhưng mà cái áo hơi sai. Áo tao mặc được đấy. Trông thế nào? Trong đầu hơi vuông thôi ạ. Được nhá, nhớ. Em không biết nữa. Đây. Gọi đại khái thôi. Đương nhiên. Ok, đi. Từ Tôm ơi, chị thấy chưa ổn. Bây giờ mặc thêm với tôi cái áo khoác này. Đôi giày này thay ra. Đấy các bạn ơi, rất may trong cái tủ đồ của mình vẫn còn lại cái đôi giày này từ tập quay Eric còn sót lại. Nên là chắc là vào hội đầu với chị đi. Vào hội lại cái đầu. Tôi vẫn chưa ưng với cái kiểu đầu này. Tôi thấy ra. Em thấy ổn áp phết. Ổn áp phết à? Vâng. Vừa nãy các bạn đã xoay gương xong bảo là em thấy em hơi giống ca sĩ. Thôi rồi. Và mọi người hãy comment bên dưới xem là mình mix cho Tôm thì bộ nào đẹp nhất nhé. Và cảm ơn mọi người đã xem hết tập. Xin ngày hôm nay hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Bye bye.